Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh Quân sự Thời đại mới. Ngày bây kia. Xin mời quý vị bước thẳng vào chiến tranh. Không cảnh dạo đầu. Không lùi lại để suy nghĩ. Trong đêm Hà Nội tắt đèn. Tiếng súng nổ giữa lòng phố hẹp. Lịch sử rẽ sang hướng không thể quay đầu. Từ những bức tường đổ nát của đô thị. Cuộc chiến lan ra rừng sâu. Bám theo từng con suối. Bùng cháy trên những dòng sông nhuộm lửa. Leo lên núi cao, rồi khép chặt trong những thung lũng, nơi kẻ mạnh nhất tin rằng mình không thể bị đánh bại. Nhưng họ đã nhầm. Chiến tranh trong video này không được kể bằng con số khô lạnh, mà bằng nhịp tiến công liên tục, bằng những quyết định sinh tử, bằng ý chí không chịu gãy trước bom đạn hiện đại nhất. Mỗi phút trôi qua đều là một trận đánh, mỗi chặng đường đều có máu phải trả. Nếu quý vị rời đi giữa chừng, quý vị sẽ không thấy khoảnh khắc quan trọng nhất, khoảnh khắc lịch sử buộc cả hai đế quốc phải cúi đầu trước Việt Nam. Bóng tối ập xuống Hà Nội như một nhát chém. Không phải hoàng hôn, không phải mất điện ngẫu nhiên, mà là mệnh lệnh chiến tranh. Cả thành phố tắt đèn cùng một lúc. Những con phố vốn ồn ào chìm vào im lặng đặc quánh. Chỉ còn tiếng bước chân gấp gáp, tiếng gỗ va vào đá, tiếng kim loại cào xuống mặt đường khi những chiếc xe điện bị xô đổ để chắn lối. Trong khoảnh khắc ấy, Hà Nội không còn là một đô thị vừa giành được tự do, mà biến thành một chiến trường sống, nơi từng mét vỉa hè được đo bằng máu và ý chí. Tiếng loa vang lên giữa màn đêm. Giọng nói dứt khoát. Không dồn, không lùi. Lời kêu gọi vang dội qua những mái ngói cũ, xuyên qua từng ngõ hẹp, đi thẳng vào tim người nghe. Ngay sau đó là tiếng nổ. Không phải một phát súng lẻ loi, mà là cả chuỗi âm thanh dồn dập như sấm rền. Chiến tranh bắt đầu giữa lòng thủ đô. Không có khoảng đệm, không có lối thoát êm ái. Những viên đạn đầu tiên xé gió, bay qua những con phố chật hẹp, va vào tường gạch, bật ra tia lửa đỏ. Người Hà Nội bước vào cuộc chiến ngay tại ngưỡng cửa nhà mình. Chiến lũy mọc lên chỉ trong vài giờ. Bao cát, tủ gỗ, bàn ghế, gạch đá được kéo ra giữa đường. Những bức tường nhà bị đục thông, phòng nối phòng, nhà nối nhà, tạo thành mạng lưới di chuyển kín. Phố cổ trở thành mê cung. Mỗi góc ngoặc là một điểm chết. Mỗi cửa sổ tối om có thể bất ngờ mở ra bằng họng súng. Quân phòng thủ bám sát từng ngôi nhà, từng bậc thềm, hiểu rõ rằng đây là cuộc chiến cự ly gần, nơi kẻ có hỏa lực mạnh chưa chắc đã là kẻ nắm ưu thế. Xe bọc thép của đối phương gầm rú tiến vào các trục phố chính. Ánh đèn pha quét ngang những bức tường loang lổ, nhưng ánh sáng ấy chỉ tồn tại trong chớp mắt. Bom nổ, lựu đạn quăng từ trên cao, mảnh vỡ bắn tung tóe. Một khối lửa bùng lên khi bom ba càng lao thẳng vào thân xe. Tiếng kim loại vỡ nát vang lên chói tai. Khói đen cuộn lên, trùm kín con phố, che khuất mọi thứ. Trong làn khói ấy, những tổ chiến đấu nhỏ tách ra, áp sát, rút nhanh, để lại phía sau một chiến trường rối loạn. Đạn đại bác gầm lên từ xa, rung chuyển nền đất. Pháo hạm từ sông bắn vào nội đô. Mái nhà sập xuống, tường đổ, lửa cháy lan. Nhưng ngay trong đống đổ nát ấy, chiến tranh không dừng lại. Người dân sơ tán trong đêm. Tay bồng cồn, tay kéo theo vài vật dụng vội vã. Những người ở lại tiếp tục dựng chướng ngại, tiếp tế đạn dược, băng bó thương binh ngay trong hầm tạm. Bếp giã chiến đỏ lửa, khói được ém thấp để không lộ vị trí. Chiến tranh đô thị không chỉ là đọ súng, mà là cuộc thử thách toàn bộ sức chịu đựng của một thành phố. Đối phương tin rằng với hỏa lực vượt trội, họ có thể nhanh chóng kiểm soát thủ đô. Nhưng họ không hiểu địa hình này. Những con đường hẹp bẻ gãy đội hình cơ giới. Những ngã ba bị chặn khiến xe tăng phải dừng lại, trở thành mục tiêu cố định. Từ trên mái nhà, từ các lỗ châu mai bất ngờ, đạn bắn xuống theo góc chết. Mỗi bước tiến đều phải trả giá. Mỗi mét đường là một cuộc đấu trí giữa sức mạnh và sự linh hoạt. Damn no damn. Tiếng súng không dứt. Mưa phùn lạnh buốt quện với khói thuốc súng, phủ lên thành phố một lớp sương mờ chết chóc. Trong những căn nhà tối, người chiến sĩ ngồi tựa lưng vào tường, tay siết chặt khẩu súng,
lắng nghe từng tiếng động nhỏ nhất. Ngoài kia, tiếng xích xe cào xuống mặt đường, tiếng chân giày đinh dậm mạnh, tiếng hô ra lệnh bằng giọng lạ. Khoảng cách giữa hai bên có lúc chỉ là một bức tường mỏng. Chiến tranh trở nên gần đến mức có thể nghe thấy hơi thở của đối phương. Hà Nội lúc này không còn phân biệt tiền tuyến hay hậu phương. Tất cả đều là mặt trận. Những con phố từng buôn bán tấp nập trở thành tuyến phòng thủ. Những mái nhà từng che mưa nắng giờ là điểm quan sát. Cả thành phố vận hành như một cơ thể chiến đấu, nơi mỗi người dân là một phần của sức kháng cự. Thời gian được kéo dài bằng sự bền bỉ, bằng những trận đánh nhỏ nhưng liên tục, khiến đối phương không thể tăng tốc, không thể kết thúc nhanh. Khi trời gần sáng, ánh hồng nhạt lẫn trong khói lửa, Hà Nội vẫn đứng đó, sứt mẻ nhưng chưa khuất phục. Trận chiến đầu tiên không nhằm giữ từng viên gạch, mà nhằm giữ nhịp chiến lược. Trong tiếng súng còn vang, một sự thật dần lộ ra: thủ đô này đã chọn con đường không lùi bước. Và từ đêm tối ấy, cuộc chiến trường kỳ của cả dân tộc chính thức mở màn. Bắt đầu ngay giữa lòng thành phố, sáng đến không mang theo yên bình, khi ánh sáng nhạt len qua lớp khói còn treo lơ lửng trên mái ngói. Hà Nội hiện ra như một cơ thể vừa trải qua cơn co giật dữ dội. Những con phố bị xé nát, gạch đá lăn lóc, dây điện đứt quãng vắt ngang đường. Nhưng giữa cảnh hoang tàn ấy, nhịp chiến tranh không hề chậm lại. Nó đổi hình, đổi nhịp, truyền sâu hơn vào từng ngõ nhỏ, từng bậc thềm, biến phố phường thành bãi giết cự ly gần. Đối phương tiến quân theo trục chính, tin vào sức mạnh của thép và đạn. Xe bọc thép gầm lên, đội hình bộ binh dàn hàng sau lưng, từng bước quét sạch những gì họ cho là chướng ngại. Nhưng Hà Nội không chấp nhận bị quét. Phố cổ với những đường hẹp ngoằn ngoèo kéo đội hình ấy vào thế bất lợi. Chỉ cần một khúc cua gấp, một xe điện đổ ngang, cả mũi tiến công phải dừng lại. Khi bánh xích chững lại, hỏa lực mạnh lập tức mất thế chủ động. Và đó là khoảnh khắc phản kích. Từ những bức tường bị đục thông, các tổ chiến đấu nhỏ xuất hiện như bóng. Họ không bắn dài, không giữ lâu. Một loạt đạn ngắn, một quả lựu đạn quăng đúng tầm, rồi biến mất qua lỗ thông sang căn nhà kế bên. Trên mái nhà, một người nằm ép sát ngói, chờ ánh đèn pha quét qua để xác định vị trí mục tiêu. Dưới hẻm, một tổ khác áp sát, lao nhanh, nổ gọn, rút gọn. Mỗi đòn đánh không nhằm tiêu diệt toàn bộ, mà nhằm làm đội hình rối loạn, buộc đối phương phải chậm lại. Chiến tranh đô thị là cuộc chơi của nhịp độ. Ban ngày, pháo và súng máy gào thét, từng khu phố bị cài xới, vòn ghém. Các tổ nhỏ hoạt động, cắt tiếp tế, đánh vào điểm yếu, khiến đối phương không có giấc ngủ trọn vẹn. Mệt mỏi tích tụ, không chỉ trên thân xác mà trong cả ý chí. Tiếng súng nổ bất ngờ từ cửa sổ tối, tiếng lựu đạn lăn trên nền gạch. Những bóng người vụt qua trong khói khiến kẻ tiến công luôn sống trong trạng thái căng thẳng tột độ. Ở các ngã tư, chướng ngại được dựng thấp, đúng tầm bánh xích. Xe tăng muốn vượt phải giảm tốc, nhưng mình để lộ sườn, và sườn là nơi bom ba càng tìm đến. Những khối nổ thô sơ nhưng được sử dụng bằng sự gan ly tuyệt đối. Có những khoảnh khắc cự ly giữa người và thép chỉ còn vài bước chân. Áp sát, nổ, lửa bùng lên, rồi khói dày đặc che kín con đường. Khi khói tán, xác thép nằm bất động. Còn những người vừa lao vào đã không trở lại. Chiến tranh trả giá ngay tức thì, không cho phép do dự. Pháo từ xa tiếp tục bắn vào nội đô, không phân biệt nhà ở hay công trình. Tường sập, mái đổ, lửa lan từ căn này sang căn khác. Nhưng trong những hầm tạm, người bị thương được băng bó, được kéo ra khỏi làn đạn. Người dân ở lại trở thành mắt xích của chiến trường. Họ dẫn đường qua lối kín, đưa đạn dược đến đúng chỗ cần, giấu thương binh trong những căn hầm nhỏ. Thành phố chiến đấu không chỉ bằng súng, mà bằng tổ chức và sự chịu đựng bền bỉ. Đối phương buộc phải thay đổi cách đánh. Họ chia nhỏ đội hình, tiến từng khối nhà, dùng hỏa lực mạnh để làm sạch từng khu. Nhưng mỗi lần tiến sâu là mỗi lần bị kìm lại.
Những bức tường bị đục thông khiến việc chiếm một căn nhà không đồng nghĩa với kiểm soát cả dãy phố. Phía trước tường đã sạch. Phía sau bất ngờ nổ súng. Đội hình bị xé lẻ. Liên lạc gián đoạn. Phản ứng chậm. Càng đánh, họ càng sa vào cuộc chiến tiêu hao không hồi kết. Đêm xuống, mưa phùn trút nhẹ, trộn với bụi và khói tạo thành lớp sương ẩm nặng nề. Trong bóng tối ấy, tiếng bước chân vang lên rõ hơn. Mọi âm thanh đều phóng đại. Người lính áp tai vào tường. Nghe tiếng động nhỏ nhất. Phân biệt tiếng giày đinh với tiếng mèo chạy. Khoảng cách giữa sống và chết thu hẹp đến mức một cử động thừa cũng có thể trả giá bằng mạng sống. Nhưng chính trong điều kiện ấy, sự gắn kết giữa những người chiến đấu trở nên chặt chẽ hơn. Mỗi người giữ một vị trí, tin vào người bên cạnh. Vì chỉ cần một mắt xích đứt, cả tổ sẽ bị cuốn đi. Ngày nối ngày, phố phường tiếp tục bị bào mòn. Nhưng mục tiêu không phải là giữ nguyên vẹn thành phố. Mục tiêu là thời gian. Mỗi giờ cầm chân là một giờ có giá trị chiến lược. Mỗi đêm đối phương không ngủ là một bước tiến vô hình của cuộc kháng chiến. Hà Nội trả giá bằng đổ nát. Nhưng đổi lại là nhịp độ mà đối phương không thể kiểm soát. Khi tiếng súng tạm lắng trong khoảnh khắc hiếm hoi, thành phố không hề thở phào. Nó chỉ lặng đi để chuẩn bị cho đợt va chạm tiếp theo. 60 ngày đêm không phải là con số trên giấy, mà là chuỗi khoảnh khắc căng thẳng nối tiếp, nơi từng quyết định nhỏ đều ảnh hưởng đến cục diện lớn. Và trong mê cung gạch đá ấy, một sự thật được khắc sâu: phố phường đã trở thành bãi giết. Còn thời gian đang đứng về phía những người biết chịu đựng. Cuộc chiến trong lòng thành phố không kết thúc bằng tiếng súng cuối cùng, mà bằng một quyết định lạnh lùng và tỉnh táo. Khi những con phố đã bị xé nát, khi từng ngôi nhà không còn là nơi trú ẩn mà trở thành mục tiêu pháo kích, mệnh lệnh được truyền đi trong im lặng. Rút khỏi Hà Nội, không phải rút lui trong hoảng loạn, mà là rút trong tính toán. Lửa vẫn cháy, đạn vẫn nổ, nhưng mục tiêu đã thay đổi. Thành phố đã hoàn thành vai trò của nó trong cuộc chiến lớn hơn. Đêm mưa tràn xuống, gió lạnh quất vào mặt. Dưới ánh sáng yếu ớt của những đám cháy còn âm ỉ, các đơn vị lần lượt tách khỏi vị trí. Không có tiếng hô lớn, không có cờ xí, chỉ có những bóng người di chuyển sát tường, lặng lẽ thu vũ khí, mang theo thương binh. Những con đường từng là bãi giết giờ trở thành tuyến rút lui đầy hiểm nguy. Mỗi ngã rẽ đều có thể là nơi chạm mặt đối phương. Mỗi tiếng động bất thường đều khiến cả đội hình dừng lại. Nín thở. Hà Nội sau lưng họ vẫn vang tiếng pháo. Từng khu phố tiếp tục bị bắn phá, như thể đối phương muốn trút hết cơn giận dữ lên một thành phố không chịu khuất phục. Nhưng trong đêm ấy, trọng tâm chiến tranh đã dịch chuyển. Mục tiêu không còn là giữ từng mái nhà, mà là bảo toàn lực lượng, đưa cuộc chiến ra không gian rộng hơn, nơi sức mạnh của tổ chức và thời gian có thể phát huy tối đa. Cuộc rút quân diễn ra trong điều kiện khắc nghiệt. Mưa làm đường trơn, bùn ngập đến mắt cá. Thương binh được cáng trên những tấm gỗ thô. Từng bước chậm chạp nhưng kiên quyết. Những người còn đủ sức chiến đấu đi cuối đội hình, sẵn sàng nổ súng nếu bị phát hiện. Không có khái niệm an toàn tuyệt đối, chỉ có sự cảnh giác căng như dây đàn kéo dài suốt đêm. Khi đến gần bờ sông, không gian mở ra lạnh lẽo và trống trải. Dưới gầm cầu, nước sông đen ngòm chảy xiết. Tiếng nước hòa với tiếng mưa tạo thành âm thanh đều đều, che lấp bước chân. Từng tốp nhỏ men theo bờ đê, lặng lẽ vượt qua. Không ánh đèn, không dấu vết. Mọi thứ đều được tính toán để không để lại gì ngoài bóng tối. Đó là khoảnh khắc mong manh nhất, khi chỉ cần một loạt đạn bắn rác, cả đội hình có thể tan vỡ. Nhưng bóng tối và sự chuẩn bị đã đứng về phía họ. Phía bên kia sông, rừng cây bắt đầu dày lên. Đô thị bị bỏ lại sau lưng, nhường chỗ cho những con đường mòn. Nhưng lối đi chỉ người địa phương mới biết. Chiến tranh đổi hình dạng. Không còn tiếng xích xe cào trên mặt đường, không còn ánh đèn pha quét ngang. Thay vào đó là bóng cây, là sương đêm, là những con dốc dài thử thách sức bền. Cuộc chiến đang mở rộng, kéo đối phương ra khỏi không gian mà họ quen thuộc. Rút khỏi Hà Nội không phải là dấu chấm hết, mà là dấu chuyển đoạn. 60 ngày đêm đã hoàn thành nhiệm vụ của nó. Đối phương bị kìm chân, tiêu hao, buộc phải phân tán lực lượng và hỏa lực.
Trong khi đó, bộ máy chỉ huy được đưa ra ngoài an toàn. Cán cân chiến lược dịch chuyển mà không cần một chiến thắng, mang tính biểu tượng ngay lập tức. Chiến tranh không phải lúc nào cũng cần hình ảnh huy hoàng. Đôi khi, nó cần sự bền bỉ và biết lùi đúng lúc. Trong rừng, những người vừa rời phố phường dựng lại đội hình. Họ nghỉ ngơi ngắn ngủi, lau khô súng, kiểm tra đạn. Trên khuôn mặt mệt mỏi vẫn còn nguyên sự tập trung. Không ai nghĩ rằng cuộc chiến đã nhẹ hơn. Nó chỉ đang chuẩn bị cho một giai đoạn dài và khắc nghiệt hơn. Đối phương sẽ không dừng lại. Họ sẽ đuổi theo. Với niềm tin rằng chỉ cần dồn thêm lực là có thể kết thúc nhanh. Nhưng chính niềm tin ấy sẽ dẫn họ vào một không gian khác, nơi lợi thế không còn thuộc về hỏa lực. Phía sau, Hà Nội tiếp tục chịu đựng. Thành phố bị chiếm đóng, nhưng không bị khuất phục. Những đống đổ nát là lời nhắc rằng cuộc chiến đã được trả giá đắt. Phía trước, Rung Nui Mara, rộng lớn và hiểm trở. Đó là nơi chiến tranh sẽ kéo dài. Nơi thời gian không còn đứng về phía kẻ muốn kết thúc nhanh. Khi bình minh lên, đoàn quân đã khuất sâu trong rừng. Không tiếng súng chào ngày mới. Chỉ có tiếng gió luồn qua tán cây. Cuộc rút lui đã hoàn tất. Nhưng chiến tranh thì chưa. Nó vừa bước sang một nhịp khác. Âm thầm hơn, rộng hơn và nguy hiểm hơn. Từ khoảnh khắc ấy, Hà Nội trở thành ký ức lửa đạn. Còn phía trước là con đường dài của một cuộc kháng chiến không khoan nhượng. Rừng mở ra như một cánh cửa khác của chiến tranh. Khi đô thị khép lại phía sau lưng, bóng cây lập tức nuốt trọn đội hình rút lui. Những con đường mòn nhỏ hẹp uốn lượn giữa sườn núi, trơn trượt vì mưa đêm, dẫn họ đi sâu vào một không gian mà đối phương chưa từng hiểu hết. Ở đây, tiếng động bị tán cây bẻ gãy, tầm nhìn bị xương và địa hình xé vụn. Chiến tranh không còn phô trương bằng ánh lửa, mà trở nên âm thầm, kéo dài và bền bỉ như chính rừng núi này. Phía sau, quân viễn chinh bắt đầu truy kích. Họ tiến vào với đội hình quen thuộc của chiến tranh hiện đại. Tin vào bản đồ, tin vào cơ giới, tin rằng chỉ cần tăng tốc là có thể khép vòng vây. Nhưng Việt Bắc không phải là một điểm trên bản đồ. Nó là một mạng lưới. Mỗi con suối là một lối rẽ. Mỗi triển núi là một bức tường vô hình. Mỗi bản làng là một trạm thông tin. Đối phương có bản đồ, nhưng không có người dẫn đường của rừng. Những cánh quân đầu tiên chạm vào không gian ấy bằng sự tự tin. Xe cơ giới tiến chậm dần khi đường hẹp và dốc. Bộ binh tản ra hai bên sườn. Mắt càng lên tìm mục tiêu. Nhưng mục tiêu không lộ diện. Chỉ có im lặng. Sự im lặng kéo dài khiến bước chân nặng hơn. Khiến mỗi tiếng cành gãy vang lên như một tín hiệu nguy hiểm. Và khi đội hình bắt đầu giãn, đòn đánh đầu tiên mới xuất hiện. Ngắn, gọn. Đúng lúc, một loạt đạn từ sườn núi. Một quả mìn nổ dưới lối đi hẹp. Rồi tất cả lại im lặng. Không truy đuổi, không bám sát, chỉ để lại cảm giác bị chạm vào rồi biến mất. Đó là cách dừng chiến đấu. Đối phương phản pháo. Đạn cày vào tán cây. Gỗ vỡ tung. Lá rơi như mưa. Nhưng khi khói tan, không còn ai ở đó. Những tổ chiến đấu đã rút sang sườn khác. Theo lối khác. Quen thuộc như lòng bàn tay. Ban ngày, máy bay gầm rú trên cao. Thả bom xuống những khu vực bị nghi ngờ. Đất đá bật lên. Cây cối đổ rạp. Nhưng rừng quá rộng. Mục tiêu quá nhỏ. Bom rơi xong. Sự sống lại chuyển động. Đêm xuống. Chiến tranh đổi vai. Các tổ nhỏ bám sát đội hình địch. Cắt đứt liên lạc. Đánh vào điểm nghỉ. Điểm tiếp tế. Những tuyến đường tưởng như an toàn, trở thành nơi không thể ngủ yên. Ánh lửa bếp vừa lóe lên là đạn đã tới. Ở Việt Bắc, chiến tranh không chỉ diễn ra giữa hai đội quân, mà giữa hai cách tồn tại. Một bên cần đường lớn, cần hậu cần liên tục, cần liên lạc không gián đoạn. Bên kia dựa vào rừng, dựa vào dân, dựa vào sự linh hoạt. Khi một con đường bị chặn, họ mở con đường khác. Khi một vị trí bị bắn phá, họ rút đi và xuất hiện ở nơi khác. Thời gian trở thành đồng minh, mài mòn sức bền của kẻ muốn kết thúc nhanh. Trong các bản làng,
Cuộc sống không tách rời chiến tranh. Người dân quen với việc tắt bếp khi nghe tiếng máy bay. Quen với việc chỉ đường bằng dấu hiệu kín đáo. Quen với việc giấu lương thực, giấu người. Trẻ em thuộc lòng những lối mòn. Người già biết cách làm im tiếng bước chân trên lá khô. Mỗi căn nhà là một trạm rừng tạm thời. Mỗi nương rẫy là một nguồn tiếp tế. Rừng không chỉ che chở, mà còn nuôi dưỡng cuộc kháng cự. Đối phương bắt đầu nhận ra rằng họ không thể áp đặt nhịp độ của mình lên không gian này. Mỗi lần dồn quân để đánh lớn, họ lộ ra những khoảng trống phía sau. Mỗi lần tản ra để kiểm soát, họ tự làm mỏng đội hình. Những cánh quân bị kéo dài, bị chia cắt, và khi liên lạc đứt quãng, sự hoang mang lên lối. Những câu hỏi xuất hiện trong hàng ngũ kẻ địch ở đâu? Bao nhiêu người? Đánh lúc nào? Không có câu trả lời rõ ràng. Chỉ có cảm giác bị theo dõi liên tục. Mưa rừng kéo dài. Ẩm ướt ngấm vào da thịt. Bùn bám vào giày. Làm mỗi bước đi nặng thêm. Hậu cần trở thành gánh nặng. Đạn dược, lương thực phải kéo theo trên những con đường không dành cho cơ giới. Mỗi chuyến tiếp tế là một canh bạc. Trong khi đó, những người bám rừng di chuyển nhẹ, mang theo vừa đủ, lấy thêm từ mạng lưới quen thuộc. Sự chênh lệch không nằm ở vũ khí, mà ở khả năng tồn tại lâu dài. Từng trận đánh nhỏ nối tiếp nhau, không tạo thành một bức tranh lớn ngay lập tức, nhưng cộng dồn thành áp lực không ngừng. Đối phương tiến vào sâu hơn, nhưng không chiếm được gì bền vững. Họ chiếm một điểm, rồi rời đi, để lại phía sau một khoảng trống. Còn rừng thì vẫn ở đó, nguyên vẹn trong sự khắc nghiệt của mình, tiếp tục nuốt chửng những nỗ lực áp đặt. Khi đêm xuống lần nữa, sương phủ kín lối đi, tiếng côn trùng già rích che giấu mọi chuyển động. Ở đâu đó, một tổ nhỏ lại bám sát, chờ thời điểm. Việt Bắc không cần phô trương, nó chỉ cần thời gian. Và trong không gian ấy, chiến tranh đã chuyển sang thế mà đối phương không mong muốn nhất, một cuộc mài mòn không hồi kết. Nơi mỗi ngày trôi qua là một bước lùi vô hình của kẻ xâm nhập. Cuộc truy kích được nâng lên thành một chiến dịch quy mô lớn. Sau những ngày lạc lối trong rừng, đối phương không còn kiên nhẫn với những trận va chạm nhỏ lẻ. Họ quyết định tung ra gọng kìm sắt. Một đòn đánh được tính toán để bóp nghẹt không gian kháng cự. 3 mũi tiến công đồng loạt mở ra. Từ trên không, từ đường sông, từ đường bộ. Với niềm tin rằng lần này, mọi lối thoát sẽ bị khóa chặt. Trong bản đồ tác chiến của họ, Việt Bắc chỉ là một khu vực có thể bao vây. Nhưng trên thực địa, đó là một cơ thể sống không thể nắm bắt bằng đường kẻ. Buổi sáng đầu tiên của chiến dịch, bầu trời rung lên bởi tiếng động cơ. Lính Du rơi xuống từ trên cao, bung tàn giữa thung lũng, chiếm giữ các vị trí then chốt. Đó là cú đánh phủ đầu, nhanh và bất ngờ, nhằm chặt đứt đầu não kháng cự. Nhưng khi đội hình vừa ổn định, sự im lặng lại bao trùm. Không có cuộc phản công ồ ạt như họ chờ đợi. Không có mục tiêu lớn để tiêu diệt. Chỉ có rừng cây khép lại xung quanh, dày và lạnh. Ở các hướng khác, cánh quân đường bộ và đường sông tiến lên với hỏa lực mạnh. Pháo bắn dọn đường, tàu chiến rẽ nước, bộ binh theo sau. Nhưng mỗi mũi tiến công đều kéo dài hơn dự kiến. Đường hẹp buộc đội hình giãn ra, liên lạc chập chờn. Mỗi khi tưởng như đã chiếm được vị trí quan trọng, họ phát hiện ra rằng nơi đó đã bị bỏ trống. Những người cần bắt không ở đó. Những kho tàng cần phá không tồn tại. Chiến dịch đánh nhanh bắt đầu trượt khỏi quỹ đạo. Chính trong khoảng trống ấy, phản ứng được triển khai, không phải bằng một trận đánh lớn, mà bằng hàng loạt đòn đánh nhỏ. Đúng vào chỗ yếu nhất, các tuyến tiếp tế bị bám sát. Những đoàn vận chuyển dài trở thành mục tiêu lý tưởng trong địa hình hẹp. Một khúc cua trên sông, một đoạn dốc khuất trong rừng, đủ để biến ưu thế cơ giới thành gánh nặng. Khi tàu bị đánh chìm, khi xe bị kẹt lại, toàn bộ mũi tiến công phải dừng để cứu vãn tình hình. Thời gian bị kéo dài từng giờ một. Đối phương phản ứng bằng cách tăng cường hỏa lực. Bom rơi dày hơn, pháo bắn sâu hơn, cây đổ, đất bật tung. Nhưng rừng vẫn không hé lộ mục tiêu rõ ràng. Sau mỗi đợt bắn phá,
Sự im lặng lại trở về. Những tổ nhỏ xuất hiện ở sườn khác. Đánh một đòn ngắn rồi rút. Không cho truy đuổi. Không cho phản kích. Cảm giác bị bao vây trong chính chiến dịch của mình dần lan rộng. Ở các điểm đóng quân tạm thời, sự căng thẳng tích tụ. Lính phải trực gác liên tục. Giấc ngủ chập chờn luôn bị cắt ngang bởi những tiếng động bất thường. Một tiếng động trong đêm có thể kéo theo cả loạt đạn bắn loạn xạ vào bóng tối. Nhưng khi sáng lên, không có gì ngoài lá rừng bị xé nát. Sự mệt mỏi không chỉ nằm ở cơ bắp, mà ăn sâu vào tinh thần. Kẻ thù vô hình khiến mọi phản xạ trở nên chậm chạp và sai lệch. Trong khi đó, mạng lưới kháng cự vận hành đều đặn. Các cơ quan quan trọng đã phân tán, di chuyển liên tục, không có trung tâm cố định để đánh sập. Thông tin được truyền bằng những con đường không xuất hiện trên bản đồ. Lương thực được chia nhỏ, giấu kín. Khi một khu vực bị càn quét, mọi thứ đã rút đi từ trước. Chiến dịch bao vây trở thành cuộc truy đuổi cái bóng của chính mình. Những ngày tiếp theo, gọng kìm bắt đầu lỏng ra. Các cánh quân không thể khép chặt như kế hoạch. Khoảng cách giữa họ giãn rộng, tạo ra những khe hở nguy hiểm. Chính những khe hở ấy trở thành nơi phản kích. Đòn đánh không nhằm tiêu diệt toàn bộ, mà nhằm buộc đối phương phải tự thu hẹp lại. Mỗi lần mất một đoàn tiếp tế, mỗi lần phải quay đầu vì địa hình, là một lần chiến dịch mất thêm động lực. Cuối cùng, điều mà họ sợ nhất cũng xảy ra. Chiến dịch đánh nhanh biến thành cuộc sa lầy kéo dài. Thời gian, thứ mà họ muốn kiểm soát, lại quay sang chống lại họ. Những con số trên kế hoạch không còn ý nghĩa khi thực địa không tuân theo. Tinh thần bắt đầu xuống thấp. Sự nghi ngờ len lỏi trong chỉ huy. Câu hỏi không còn là làm sao để thắng nhanh, mà là làm sao để rút ra an toàn. Khi các mũi tiến công dần dần chững lại, dừng lại trở về vẻ im lặng ban đầu. Nhưng đó không phải là sự im lặng của thất bại, mà là sự im lặng của một chiến dịch vừa bị bẻ gãy nhịp. Gọng kìm sắt không siết được mục tiêu. Nó chỉ để lại dấu vết của sự mệt mỏi và tổn thất. Trong không gian ấy, một sự thật trở nên rõ ràng: chiến tranh ở đây không thể giải quyết bằng đòn phủ đầu. Và chính từ sự bế tắc ấy, cán cân chiến lược bắt đầu nghiêng về phía những người biết chờ đợi và biết mài mòn. Dòng sông tưởng như hiền hòa bỗng trở thành chiến tuyến. Nước vẫn chảy, nhưng dưới mặt nước là thép, là thuốc nổ, là những toan tính được giấu kín sau từng khúc cua. Khi chiến dịch trên bộ bắt đầu chững lại, đối phương dồn hy vọng vào đường sông, coi đó là mạch tiếp tế an toàn nhất để nuôi sống các cánh quân đang sa lầy trong rừng. Những đoàn tàu vũ trang rẽ sóng tiến lên, mang theo lương thực, đạn dược, nhiên liệu, và cả niềm tin rằng dòng nước rộng sẽ cho họ khoảng trống để triển khai hỏa lực. Nhưng sông không đứng về phía kẻ xâm nhập. Các khúc sông hẹp dần, uốn cong giữa hai bờ cao. Tầm nhìn bị bóp nghẹt. Đội hình tàu kéo dài. Chính ở đó, chiến tranh bắt đầu theo một nhịp khác, dữ dội và dứt khoát. Khi chiếc tàu đi đầu vừa chạm vào đoạn cong, tiếng nổ vang lên, xé toạc mặt nước. Một cột lửa dựng đứng. Thân tàu rung mạnh, rồi chững lại. Chỉ trong khoảnh khắc, dòng sông biến thành bẫy chết. Từ hai bờ, hỏa lực đồng loạt khai hỏa. Đạn quét ngang mặt nước, mảnh vỡ bắn tung tóe. Những chiếc tàu phía sau cố tăng tốc, nhưng khoảng trống không đủ để xoay trở. Khi tàu thứ hai trúng đạn, đội hình rối loạn. Tiếng còi vang lên dồn dập, xen lẫn tiếng la hét. Nước sông cuộn xoáy quanh xác thép đang chìm dần. Chiến tranh trên sông không cho phép sai lầm thứ hai. Một cú dừng lại là đủ để cả đoàn bị khóa chặt. Đối phương phản pháo từ trên tàu và từ xa. Đạn pháo nổ trên bờ. Đất đá trút xuống. Cây cối gãy đổ. Nhưng những điểm bắn đã thay đổi. Khi loạt đạn đầu tiên được bắn ra, các tổ chiến đấu lập tức rút khỏi vị trí, luồn sâu vào bờ, theo những lối đã được chuẩn bị sẵn, chỉ để lại mặt sông loang lổ dầu và khói. Cùng những con tàu cháy dở không thể tiếp tục hành trình. Những trận đánh như thế lặp lại, không ồn ào kéo dài, mà dồn dập trong những khoảnh khắc ngắn ngủi. Mỗi chuyến tiếp tế trở thành một canh bạc. Đối phương buộc phải tăng bảo vệ, dàn đội hình dày hơn. Nhưng điều đó chỉ khiến đoàn tàu chậm lại và dễ bị lộ.
Mỗi lần tiến sâu thêm, nguy cơ bị đánh từ hai bờ lại tăng lên. Sông, vốn được coi là lợi thế, trở thành gánh nặng. Ở phía thượng nguồn, tin tức về những đoàn tàu bị đánh chìm lan nhanh. Không khí lo lắng lan theo dòng nước. Những thủy thủ bước lên tàu với ánh mắt cảnh giác, tay luôn đặt gần cò súng. Nhưng sự căng thẳng ấy không giúp họ tránh được điều không nhìn thấy. Đòn đánh không đến từ nơi dễ đoán. Nó đến từ những bờ sông tưởng như trống trải, từ những bãi cát thấp, từ những lùm cây sát mép nước. Khi tiếp tế bị cắt, tác động lan rộng ngay lập tức. Các cánh quân trong rừng bắt đầu thiếu đạn, thiếu lương thực, nhịp hành quân chậm lại. Những quyết định phải cân nhắc nhiều hơn. Mỗi viên đạn bắn ra đều được tính toán, bởi biết rằng chuyến tàu tiếp theo có thể không bao giờ tới. Chiến tranh không cần đánh trực diện để giành thắng lợi, chỉ cần bóp nghẹt mạch sống. Mọi thứ tự sụp đổ. Dòng sông lúc này mang hai gương mặt. Trên mặt nước, nó vẫn chảy đều, phản chiếu bầu trời xám. Dưới lớp sóng ấy là xác tàu, là vũ khí chìm sâu, là dấu vết của một kế hoạch bị phá vỡ. Mỗi lần nước cuộn qua, những mảnh kim loại va vào nhau, phát ra âm thanh trầm đục, như lời nhắc rằng nơi đây không còn an toàn. Đối phương cố gắng điều chỉnh, tìm lối khác, thay đổi giờ hành quân, tăng cường trinh sát. Nhưng chiến tranh trên sông không tuân theo nhịp độ của họ. Nó phụ thuộc vào địa hình và sự kiên nhẫn của những người chờ đợi. Chỉ cần một sai lệch nhỏ, một phút mất cảnh giác, cả đoàn tàu có thể biến mất dưới mặt nước. Khi những chuyến tàu cuối cùng buộc phải quay đầu, dòng sông trở lại vẻ tĩnh lặng bề ngoài. Nhưng sự tĩnh lặng ấy là kết quả của một mạch tiếp tế đã bị bẻ gãy. Trong chiến tranh, có những trận đánh không cần chiếm đất, không cần cắm cờ, chỉ cần làm cho đối phương không thể tiếp tục. Và ở đây, giữa dòng nước cuộn, thép đã chìm, còn niềm tin vào một chiến dịch đánh nhanh đã bắt đầu tan rã. Tiếng súng ở vùng biên vang lên khác hẳn những trận đánh trước đó. Không còn là những va chạm nhỏ lẻ trong rừng sâu hay những đòn phục kích chớp nhoáng trên sông. Lần này, chiến tranh bước sang một nhịp mới, rõ ràng và dữ dội hơn. Biên giới phía Bắc trở thành nơi thử lửa của một quyết định lớn, nơi mà sự cầm cự kéo dài được thay bằng ý chí chủ động phá vỡ thế bao vây. Những cứ điểm đối phương dựng dọc tuyến đường hiểm trở được thiết kế như các pháo đài nhỏ, bám vào sườn núi, trông xuống những con đường độc đạo. Họ tin rằng chỉ cần giữ được tuyến này, mọi nỗ lực mở rộng chiến tranh của phía bên kia sẽ bị chặn đứng. Nhưng chính sự trải dài ấy lại bộc lộ điểm yếu chết người. Các vị trí cách xa nhau, phụ thuộc hoàn toàn vào tiếp tế cơ giới, dựa vào một con đường duy nhất xuyên qua rừng núi. Một khi con đường bị cắt, mỗi cứ điểm trở thành một ốc đảo cô lập. Trận đánh mở màn diễn ra trong màn sương dày đặc. Khi ánh sáng đầu ngày còn chưa kịp xé tan lớp mù, pháo bắt đầu nổ. Tiếng nổ dội vào vách núi, vang vọng kéo dài, làm rung chuyển cả không gian. Đạn rơi trúng các vị trí then chốt, phá vỡ những điểm bắn đã được chuẩn bị từ lâu. Ngay sau đó, bộ binh xung phong theo nhiều hướng. Không dàn hàng ồ ạt mà tách nhỏ, bám sát địa hình, tiến từng bước chắc chắn. Chiến đấu diễn ra cự ly gần, hầm hào, lô cốt, hàng rào bị phá vỡ từng phần. Mỗi vị trí bị đánh chiếm không phải bằng một đòn quyết định duy nhất, mà bằng chuỗi áp lực liên tục, khiến đối phương không kịp xoay trở. Khi một cứ điểm rung chuyển, các cứ điểm lân cận không thể chi viện vì đường tiếp tế đã bị khống chế. Những tín hiệu cầu cứu vang lên trong vô vọng. Lạc lõng giữa núi rừng, đối phương phản công bằng mọi thứ họ có. Pháo bắn dữ dội, máy bay quần thảo, bom rơi sát đội hình tiến công. Đất đá bật lên, khói lửa che kín tầm nhìn. Nhưng trong làn khói ấy, đội hình vẫn tiến lên. Sự khác biệt không nằm ở số lượng hỏa lực, mà ở cách sử dụng nó. Mỗi bước tiến đều được chuẩn bị, mỗi lần dừng lại đều có mục đích. Không còn sự vội vàng của những ngày đầu kháng cự. Đây là cuộc chiến của những đơn vị đã quen với lửa đạn, biết chờ đúng thời điểm để bứt lên. Khi một cứ điểm quan trọng thất thủ, hiệu ứng lan nhanh hơn mong đợi. Các vị trí còn lại rơi vào thế bị động. Đường rút bị cắt, đường tiếp viện không còn an toàn.
Những đoàn quân ứng cứu được tung ra vội vã, nhưng vừa rời vị trí đã rơi vào các ổ phục kích dọc đường. Núi rừng, từng là vật cản, giờ trở thành đồng minh. Mỗi khe núi, mỗi khúc cua là một cái bẫy sẵn sàng khép lại. Nhịp chiến tranh thay đổi rõ rệt. Lần đầu tiên, đối phương không còn là bên chủ động, chọn thời điểm và địa điểm giao chiến. Họ bị buộc phải phản ứng, bị kéo theo thế trận đã được sắp đặt. Mỗi quyết định chậm một bước đều phải trả giá bằng sinh lực và tinh thần. Những báo cáo từ tiền tuyến trở nên nặng nề. Không còn những lời khẳng định chắc chắn về việc giữ vững tuyến phòng thủ. Trong khi đó, ở phía bên này, sự tự tin dần hình thành. Không phải sự hưng phấn mù quáng, mà là cảm giác rõ ràng rằng cục diện đang đổi chiều. Những đơn vị vừa trải qua chiến tranh cầm cự nay học được cách đánh tập trung, biết phối hợp, biết tận dụng từng lợi thế nhỏ để tạo ra sức ép lớn. Biên giới không còn là ranh giới bị động, mà trở thành bàn đạp cho những bước tiến tiếp theo. Khi tiếng súng lắng xuống ở một loạt vị trí then chốt, tuyến phòng thủ tưởng như vững chắc đã xuất hiện những vết nứt không thể che giấu. Đối phương buộc phải lùi lại, thu hẹp phạm vi kiểm soát, bỏ lại những cứ điểm từng được coi là không thể mất. Đó không chỉ là sự mất mát về địa bàn, mà là cú đánh trực diện vào niềm tin rằng chiến tranh có thể được kiểm soát từ trên cao. Biên giới phía Bắc lúc này không còn là nơi phòng ngự của kẻ xâm nhập, mà là nơi khẳng định một sự thật mới. Cuộc chiến đã bước qua giai đoạn cầm cự. Từ đây, thế chủ động không còn nằm trong tay những đội quân đông và mạnh hơn, mà nghiêng về phía những người biết chọn đúng điểm để đánh, đúng lúc để phá, và đủ kiên nhẫn để biến từng thắng lợi nhỏ thành một bước ngoặt lớn. Sau những trận đánh dữ dội ở tuyến biên giới, chiến tranh không dừng lại để nghỉ. Nó bước sang một trạng thái khác, nặng nề hơn và có chiều sâu hơn. Những người lính không còn chiến đấu chỉ bằng phản xạ sinh tồn như những ngày đầu. Họ bắt đầu bước vào giai đoạn mà mỗi trận đánh đều mang theo tính toán. Mỗi bước di chuyển đều nằm trong một bức tranh lớn hơn. Lửa đạn tôi luyện họ thành một lực lượng khác, không còn non trẻ, không còn chỉ dựa vào lòng quả cảm. Trong những khu rừng sâu, đội hình được sắp xếp lại. Những đơn vị nhỏ lẻ được ghép thành đội hình lớn hơn. Có chỉ huy rõ ràng, có phân công nhiệm vụ cụ thể. Công binh mở đường trong im lặng, phá mìn, tạo lối đi qua những khu vực tưởng chừng không thể vượt. Pháo binh được đưa vào vị trí kín, ngụy trang cẩn thận, chờ thời điểm phát hỏa. Bộ binh không còn xung phong theo cảm tính, mà bám sát nhịp bắn, tiến lên từng quãng ngắn, giữ vững đội hình. Chiến tranh lúc này không còn là chuỗi phản ứng trước các đợt tiến công của đối phương. Nó trở thành quá trình chủ động tạo thế. Khi một mũi tiến công được chuẩn bị, mọi yếu tố đều được cân nhắc. Từ địa hình, thời tiết, đến khả năng chi viện và rút lui. Không còn những trận đánh liều lĩnh chỉ để giành thắng lợi trước mắt. Mỗi thắng lợi phải đủ chắc để không bị đánh bật lại ngay sau đó. Ở phía bên kia, sự thay đổi này không diễn ra ngay lập tức. Đối phương vẫn quen với việc dựa vào ưu thế hỏa lực để áp đặt nhịp độ. Nhưng khi các cứ điểm bị đánh trúng liên tiếp, khi những đoàn quân ứng cứu bị chặn đứng giữa đường, họ bắt đầu nhận ra rằng đối thủ trước mặt đã không còn là lực lượng dễ bị dồn ép. Các báo cáo chiến trường trở nên dè dặt hơn. Những từ ngữ chắc chắn dần được thay bằng những dự đoán thận trọng. Trong mỗi trận đánh, sự phối hợp giữa các lực lượng trở thành yếu tố quyết định. Pháo bắn dọn chính xác để mở đường. Bộ binh xung phong đúng thời điểm để chiếm lĩnh mục tiêu. Công binh lập tức củng cố, biến vị trí vừa giành được thành điểm đứng chân vững chắc. Khi đối phương phản công, họ không gặp những đội hình rời rạc, mà là một hệ thống đã sẵn sàng đối phó. Sự khác biệt nằm ở khả năng duy trì thế trận sau khi tiếng súng tạm lắng. Những ngày hành quân dài qua rừng núi tiếp tục bào mòn thể lực, nhưng tinh thần lại thay đổi. Người lính hiểu rõ hơn vai trò của mình trong toàn cục. Họ không còn chỉ nhìn thấy trận đánh trước mắt, mà cảm nhận được nhịp vận động của cuộc chiến. Mỗi lần vượt qua một dốc cao, mỗi lần kéo pháo qua suối sâu, đều mang theo ý thức rằng nỗ lực ấy sẽ mở ra con đường cho những đòn đánh lớn hơn. Hậu phương trong rừng cũng dần hoàn thiện. Lương thực được vận chuyển đều đặn qua các tuyến bí mật. Thông tin được truyền nhanh hơn, chính xác hơn.
Khi một khu vực bị địch càn quét, hệ thống lập tức điều chỉnh, chuyển sang tuyến khác, không còn sự phụ thuộc vào một điểm duy nhất. Toàn bộ cấu trúc kháng cự trở nên linh hoạt và bền vững. Đối phương bắt đầu cảm nhận rõ sự thay đổi. Những đòn tiến công của họ không còn đạt hiệu quả như trước. Mỗi lần tập trung lực lượng để đánh lớn, họ lại để lộ những khoảng trống ở nơi khác. Và những khoảng trống ấy lập tức bị khai thác. Thế trận không còn là đường thẳng đối đầu, mà là mạng lưới đan xen, nơi mỗi bước đi sai đều có thể kéo theo hệ quả dây chuyền. Trong những khoảnh khắc hiếm hoi yên tĩnh, người lính ngồi tựa vào ba lô, lao súng, kiểm tra lại đạn. Ánh mắt họ không còn ngơ ngác như ngày đầu bước vào chiến tranh. Đó là ánh mắt của những người đã hiểu rằng cuộc chiến này sẽ còn dài. Và chỉ có sự kiên nhẫn cùng tổ chức chặt chẽ mới đưa họ đến đích. Mỗi vết sẹo, mỗi mất mát đều trở thành bài học được khắc sâu. Khi màn đêm buông xuống lần nữa trên rừng núi, chiến tranh không ngủ, nhưng nó vận hành theo nhịp mới. Nhịp của những lực lượng đã trưởng thành trong lửa đạn. Từ những trận đánh nhỏ lẻ ban đầu, một bộ máy chiến đấu hoàn chỉnh đang hình thành. Và trong sự im lặng nặng nề ấy, có thể cảm nhận được một điều rõ ràng: cuộc chiến đã bước sang giai đoạn mà đối phương không còn nắm quyền quyết định. Rừng núi phía Tây Bắc không còn yên lặng như trước. Sau thời gian dài tích tụ lực lượng và kinh nghiệm, chiến tranh dồn lên vùng đất này với cường độ mới. Những dãy núi chập trùng, những thung lũng sâu từng được xem là vùng xa xôi, nay trở thành trọng điểm. Đây là nơi đối phương tin rằng có thể dựng lên một tuyến phòng ngự đủ mạnh để giữ thế chủ động. Nhưng chính địa hình hiểm trở ấy lại biến thành con dao hai lưỡi. Các cứ điểm được xây dựng trên những mỏm cao, nhìn xuống thung lũng và các trục đường chiến lược. Dây thép gai, hầm hào, lô cốt đan xen thành hệ thống phòng thủ tưởng như vững chắc. Từ xa, chúng trông như những khối bê tông bất động, thách thức mọi ý đồ tiến công. Nhưng trong thực tế, chúng phụ thuộc hoàn toàn vào tiếp tế từ phía sau, vào những con đường mòn độc đạo men theo sườn núi. Một khi các tuyến ấy bị cắt, sức mạnh phòng thủ chỉ còn là lớp vỏ. Trận đánh mở đầu diễn ra trong đêm. Mưa lạnh trút xuống, che khuất tiếng động. Các mũi tiến công tách ra, men theo những lối ít người biết, áp sát mục tiêu từ nhiều hướng. Không có sự ồn ào kéo dài. Pháo mở màn gọn, đúng vào những vị trí then chốt. Ngay sau đó, bộ binh lao lên, bám sát sườn đối, tiến từng bước trong bóng tối. Ánh chớp của đạn pháo xé màn mưa, soi rõ những gương mặt căng thẳng và bùn đất bám kín người. Chiến đấu giáp lá cả diễn ra trong không gian hẹp. Hầm hào bị tràn ngập, lô cốt rung chuyển. Mỗi mét tiến lên đều phải trả giá, nhưng nhịp tiến công không bị gãy. Khi một vị trí bị chiếm, các đơn vị không dừng lại, mà lập tức mở rộng, đánh sang vị trí kế bên, không cho đối phương kịp ổn định lại. Áp lực liên tục khiến hệ thống phòng thủ mất khả năng phản ứng đồng bộ. Ở những nơi khác, các tuyến đường tiếp tế bị chặn đánh cùng lúc. Đoàn xe vừa xuất phát đã gặp mìn. Những khúc cua hẹp biến thành điểm phục kích. Khi cứu viện không thể tới, các cứ điểm phía trước rơi vào thế cô lập. Những tín hiệu cầu cứu vang lên trong vô vọng, bị chặn bởi khoảng cách và địa hình. Sự phụ thuộc lẫn nhau của hệ thống phòng thủ trở thành điểm yếu lớn nhất. Đối phương cố gắng phản công bằng hỏa lực mạnh. Pháo từ xa bắn dồn dập. Máy bay ném bom xuống những khu vực bị nghi ngờ. Đất đá bật tung, sườn núi lở loét. Nhưng mỗi đợt phản công chỉ mang tính cầm chừng. Khi bộ binh tiến lên, họ gặp những đội hình đã được chuẩn bị, biết rõ từng lối mòn, từng bậc đá. Lợi thế hỏa lực không đủ để bù đắp cho sự thiếu linh hoạt trong không gian rừng núi. Từng cứ điểm sụp đổ kéo theo phản ứng dây chuyền. Những vị trí còn lại trở nên hoang mang, không còn tin rằng có thể giữ lâu dài. Đường rút lui bị đe dọa, lương thực cạn dần, tinh thần sa sút rõ rệt. Có những đơn vị phải bỏ lại vũ khí nặng để tìm cách thoát thân qua rừng, tản ra thành những nhóm nhỏ. Nhưng rừng không cho họ sự an toàn mà họ mong đợi. Ở phía tiến công, sự tự tin tăng lên từng ngày. Không phải thứ hưng phấn bột phát, mà là niềm tin được xây dựng từ chuỗi thắng lợi liên tiếp. Các đơn vị phối hợp chặt chẽ hơn. Khi một mũi gặp khó khăn, mũi khác lập tức điều chỉnh để chia lửa.
Chiến tranh trở thành quá trình điều khiển nhịp độ, không còn là phản ứng bị động trước đòn đánh của đối phương. Khi màn sương tan dần sau nhiều ngày giao tranh, bức tranh hiện ra rõ ràng. Một vùng rộng lớn đã đổi chủ. Những cứ điểm từng được coi là then chốt nay chỉ còn là đống đổ nát. Tuyến phòng ngự ở Tây Bắc bị xé toạc, không còn khả năng phục hồi nhanh chóng. Điều quan trọng hơn cả là niềm tin vào khả năng giữ vững thế chủ động của đối phương đã bị đánh gãy. Rừng núi Tây Bắc lúc này không chỉ là không gian chiến đấu, mà là dấu mốc. Nó chứng kiến sự sụp đổ của một hệ thống phòng thủ được xây dựng bằng sự tự tin quá mức. Và trong những thung lũng đầy sương ấy, chiến tranh đã bước thêm một nấc thang mới, nơi cán cân không còn dao động, mà bắt đầu nghiêng hẳn về một phía. Thung lũng hiện ra như một lòng chảo khổng lồ, phẳng và trống trải, được bao bọc bởi những dãy núi cao dựng đứng. Từ trên không nhìn xuống, đó là một vị trí lý tưởng để kiểm soát vùng xung quanh. Và chính vì thế, đối phương đã chọn nơi này để đặt cược cho một trận quyết chiến. Họ tin rằng khi tập trung lực lượng, hỏa lực và phương tiện hiện đại vào một điểm, mọi đòn tiến công sẽ bị nghiền nát. Trong suy tính ấy, thung lũng trở thành pháo đài. Nhưng trong thực tế chiến tranh, nó dần lộ ra là chiếc bẫy khép kín. Những ngày đầu, lính nhảy xuống từ bầu trời, nhanh chóng chiếm lĩnh mặt đất. Sân bay dã chiến được dựng lên, hầm hào, lô cốt, hàng rào dây thép gai mọc lên dày đặc. Pháo binh được bố trí theo vòng tròn, nòng súng chia ra mọi hướng. Mọi thứ được tổ chức như một thành phố quân sự thu nhỏ, nơi mỗi vị trí đều có nhiệm vụ rõ ràng. Đối phương tin rằng với khả năng tiếp tế bằng đường không, họ có thể trụ vững vô thời hạn, biến thung lũng thành mỏ neo chặn đứng mọi ý đồ tiến công. Từ trong các hầm chỉ huy, những bản đồ được trải ra, các tuyến tiếp tế, các điểm bắn, các khu vực phòng thủ đều được đánh dấu cẩn thận. Sự tự tin lan tỏa trong hàng ngũ. Họ tin rằng nếu đối phương dám tấn công, đó sẽ là một cuộc đối đầu trực diện, nơi hỏa lực vượt trội sẽ quyết định tất cả. Thung lũng, theo cách nhìn ấy, là nơi kết liễu một cuộc chiến kéo dài. Nhưng từ trên cao, các dãy núi bao quanh lại kể một câu chuyện khác. Chúng không chỉ là ranh giới tự nhiên, mà là những bức tường vô hình khép kín không gian bên dưới. Mỗi con đường vào thung lũng đều bị quan sát từ trên cao. Mỗi điểm tập trung đều có thể bị khóa chặt nếu hỏa lực được đưa lên đúng vị trí. Chính cấu trúc lòng chảo ấy, thứ được coi là lợi thế phòng thủ, lại mang trong mình mầm mống của sự cô lập. Ở phía bên kia, sự chuẩn bị diễn ra trong im lặng kéo dài. Không có những cuộc tập kết ồn ào, không có dấu hiệu vội vã. Lực lượng được phân tán, bám vào rừng núi, từng bước tiến gần mà không lộ diện. Đường vận tải được mở xuyên qua những triền núi tưởng như không thể đi. Pháo nặng được kéo lên cao bằng sức người, từng mét một, trong mưa lạnh và sương mù. Mỗi khẩu pháo được đặt vào vị trí kín đáo, ngụy trang kỹ lưỡng, chờ thời điểm. Trong thung lũng, nhịp sống quân sự diễn ra đều đặn. Máy bay lên xuống, hàng tiếp tế được thả xuống theo lịch trình. Tiếng động cơ quen thuộc tạo cảm giác an tâm. Nhưng chính sự đều đặn ấy dần trở thành thói quen nguy hiểm. Mọi hoạt động bắt đầu lặp lại, dễ đoán. Và trong chiến tranh, điều dễ đoán luôn là điểm yếu chết người. Những ngày trôi qua, thung lũng vẫn yên ắng. Không có cuộc tiến công lớn như đã được dự đoán. Sự yên lặng ấy khiến đối phương càng tin rằng quyết định chọn nơi này là đúng. Họ không nhận ra rằng xung quanh, vòng tròn đang dần khép lại. Những con đường trên núi đã được kiểm soát. Những điểm cao đã có người bám trụ. Không gian phía trên thung lũng, nơi họ tin là an toàn, bắt đầu bị đe dọa. Khi màn đêm buông xuống, ánh đèn trong thung lũng lấp ló như những đốm sáng cô lập giữa biển tối. Từ trên cao, toàn bộ bố trí hiện rõ. Các hầm chỉ huy, kho đạn, sân bay đều nằm gọn trong tầm quan sát. Lợi thế công nghệ không thể che giấu sự thật rằng họ đang ở dưới đáy một cái chảo, nơi mọi hướng rút lui đều phải đi lên dốc. Chiến tranh chưa nổ ra, nhưng không khí đã thay đổi. Sự tự tin ban đầu dần nhường chỗ cho cảm giác bất an mơ hồ. Các báo cáo bắt đầu nhắc đến những chuyển động lạ trên các sườn núi.
những đêm dài hơn, những ca gác căng thẳng hơn. Nhưng khi chưa có phát súng nào vang lên, không ai muốn tin rằng pháo đài thép đang đứng trên nền móng mong manh. Thung lũng ấy, với tất cả sự chuẩn bị và kiêu hãnh, đang chờ đợi một điều mà nó không thể tránh khỏi. Không phải một trận đánh chớp nhoáng, mà là một cuộc vây hãm sẽ bẻ gãy từng lợi thế mà nó từng tự hào. Và khi bánh xe chiến tranh bắt đầu lăn, chính cấu trúc lòng chảo ấy sẽ biến từ biểu tượng sức mạnh thành chiếc bẫy không lối thoát. Tiếng pháo đầu tiên xé toạc màn đêm, dội thẳng xuống lòng thung lũng như một lời tuyên án. Không còn sự chờ đợi mơ hồ, không còn những dự đoán nửa vời. Chiến tranh đã bước vào giai đoạn không thể quay đầu. Từ các sườn núi cao, hỏa lực đồng loạt khai hỏa. Từng loạt đạn rơi chính xác vào những điểm đã được tính toán từ trước. Đất đá tung lên, lô cốt rung chuyển, và bầu không khí vốn tưởng yên ổn bị xé nát chỉ trong khoảnh khắc. Trong thung lũng, sự bất ngờ lan nhanh. Những vị trí từng được coi là an toàn nhất bỗng trở thành mục tiêu trực diện. Sân bay dã chiến trúng đạn, đường băng bị cày nát, máy bay không thể hạ cánh, không thể cất cánh. Mạch sống của toàn bộ tập đoàn cứ điểm bị bóp nghẹt ngay từ những giờ đầu. Những hầm trú ẩn rung lên bần bật, bụi đất rơi xuống như mưa, tiếng kim loại va chạm, tiếng người hô hoán, tất cả hòa vào nhau thành một âm thanh hỗn loạn. Ngay khi pháo ngừng bắn trong khoảnh khắc ngắn ngủi, bộ binh bắt đầu tiến lên. Không phải là cuộc xung phong ồ ạt giữa làn đạn dày, mà là từng bước áp sát có tính toán. Hào được đào từ trước, nối liền các điểm xuất phát với mục tiêu. Trong đêm tối, những con hào ấy như những mạch máu bò dần về phía trung tâm thung lũng. Mỗi mét đất giành được đều được củng cố ngay lập tức, biến thành điểm đứng chân mới. Đối phương phản ứng dữ dội. Pháo từ trong thung lũng bắn ngược lên sườn núi. Bom được gọi xuống liên tục. Mặt đất rung chuyển. Khói lửa phủ kín không gian. Nhưng hỏa lực phản công không còn hiệu quả như trước. Các khẩu pháo trên cao đã được ngụy trang kỹ, liên tục thay đổi vị trí. Mỗi lần đối phương điều chỉnh tầm bắn, mục tiêu đã không còn ở đó. Sự chủ động dần dần rơi khỏi tay những người ở dưới đáy lòng chảo. Những trận đánh giáp lá cà diễn ra quanh các cứ điểm vòng ngoài. Hàng rào bị cắt, hầm hào bị tràn ngập. Khoảng cách giữa hai bên thu hẹp đến mức chỉ còn vài bước chân. Trong không gian chật hẹp ấy, hỏa lực mạnh mất đi ưu thế, nhường chỗ cho sự bền bỉ và gan lì. Từng vị trí bị chiếm, rồi được giữ vững trước các đợt phản kích vội vã. Mỗi lần phản công thất bại, tinh thần trong thung lũng lại bị bào mòn thêm một lớp. Ngày nối ngày, vòng vây siết chặt, các tuyến hào mở rộng, cắt thung lũng thành những mảnh rời rạc. Những đơn vị bên trong bị chia cắt, không thể hỗ trợ lẫn nhau. Lương thực cạn dần, đạn dược phải tiết kiệm, thương binh chất đầy trong các hầm chật hẹp. Không khí nặng mùi khói, mùi đất ẩm, mùi kim loại cháy. Những gương mặt căng thẳng dần hiện rõ sự mệt mỏi không che giấu. Trên các điểm cao, hỏa lực vẫn đều đặn dội xuống. Không cần bắn ồ ạt, chỉ cần chính xác và liên tục. Mỗi lần pháo rơi là một lời nhắc rằng không gian này đã bị khống chế hoàn toàn. Đối phương cố gắng sửa chữa đường băng, cố gắng khôi phục tiếp tế, nhưng mọi nỗ lực đều bị chặn lại. Bầu trời, từng là lợi thế sống còn, giờ trở thành khoảng trống vô dụng. Khi một cứ điểm quan trọng ở vòng ngoài sụp đổ, hiệu ứng lan nhanh. Các vị trí còn lại rơi vào thế phòng thủ bị động, không còn khả năng chủ động phản công. Những báo cáo dồn dập gửi về trung tâm chỉ huy. Mỗi bản đều mang theo tin xấu. Sự tự tin ban đầu biến mất. Thay vào đó là nỗi lo lắng ngày càng rõ. Câu hỏi không còn là làm sao để giữ vững, mà là giữ được bao lâu. Đêm xuống, thung lũng chìm trong ánh sáng lờ mờ của những đám cháy rải rác. Trên các sườn núi, những điểm cao vẫn im lìm, nhưng sự im lặng ấy đầy sức nặng. Vòng vây đã khép, không còn con đường thoát ra ngoài. Trận đánh không diễn ra trong một khoảnh khắc quyết định duy nhất, mà là quá trình nghiền nát chậm rãi, nơi từng lợi thế bị tước bỏ, từng hy vọng bị dập tắt. Cuộc chiến công kiên đã bước vào giai đoạn quyết liệt nhất, không phải bằng sự phô trương, mà bằng nhịp độ lạnh lùng và không khoan nhượng. Và trong lòng thung lũng bị xé nhỏ ấy,
Một sự thật dần hiện ra rõ ràng: pháo đài thép, khi bị khóa chặt từ trên cao, chỉ còn là cái vỏ rỗng chờ ngày sụp đổ. Buổi sáng đến trong thung lũng không còn mang theo hy vọng. Sương tan chậm, để lộ một không gian bị xé vụn bởi hào hàm nham nhở, hầm hào sụp lở, và những vệt cháy còn âm ỉ. Vòng vây đã siết đến mức không còn chỗ để thở. Những vị trí cuối cùng cố thủ bị chia cắt, không còn liên lạc ổn định với trung tâm. Tiếng pháo từ trên cao không dồn dập như trước, nhưng mỗi loạt bắn đều chính xác, đều đặn, như nhịp đập lạnh lùng của một cỗ máy đã được điều chỉnh hoàn hảo. Bên trong, mọi thứ trở nên nặng nề. Đạn dược được phân phát theo khẩu phần. Lương thực cạn kiệt buộc người ta phải tính toán từng bữa. Thương binh nằm chật trong các hầm tối. Ánh đèn yếu ớt hắt lên những gương mặt nhợt nhạt. Không ai còn nói về phản công lớn. Những cuộc họp chỉ xoay quanh việc giữ được vị trí nào, giữ thêm được bao lâu. Pháo đài từng được gọi là bất khả xâm phạm giờ co lại thành những mảnh rời rạc. Phòng thủ trong tuyệt vọng. Trên các sườn núi, lực lượng vây hãm tiếp tục mở rộng hào tiến công. Ban ngày đào, ban đêm lấn. Đất đá được chuyển đi trong im lặng. Mỗi mét hào mới là một bước rút ngắn khoảng cách. Khi hào chạm đến sát hàng rào cuối cùng, không cần những đợt xung phong ồ ạt, áp lực đã đủ lớn để làm đối phương mất khả năng điều phối. Những vị trí then chốt bị đánh chiếm lần lượt. Không ồn ào, không phô trương, nhưng không thể đảo ngược. Một buổi chiều, một cứ điểm trung tâm rung chuyển dữ dội. Pháo rơi trúng khu chỉ huy. Đất đá sập xuống, chặn lối đi. Liên lạc gián đoạn trong nhiều giờ. Khi tín hiệu nối lại, bức tranh đã khác. Các tuyến phòng thủ vòng ngoài không còn. Những đơn vị còn sót lại bị ép về trung tâm, chen chúc trong không gian chật hẹp. Không còn khả năng triển khai đội hình, không còn khoảng trống để cơ động. Bầu trời vẫn ở đó, nhưng không còn giúp được gì. Những chuyến tiếp tế thưa dần rồi biến mất. Mỗi lần máy bay xuất hiện là một lần đối mặt với hỏa lực khống chế từ trên cao. Sân bay, trái tim của pháo đài, đã trở thành một dải đất chết, đầy hố bom và mảnh kim loại. Cánh cửa duy nhất nối thung lũng với thế giới bên ngoài đã đóng sập. Khi đêm xuống, ánh lửa le lói trong các hầm trú ẩn phản chiếu sự mệt mỏi tột cùng. Tiếng súng thưa dần, không phải vì hòa bình đến gần, mà vì không còn nhiều khả năng để bắn. Trong những khoảnh khắc im lặng hiếm hoi, người ta bắt đầu hiểu rằng trận đánh đã vượt khỏi khả năng cứu vãn. Không còn đòn phản công nào có thể xoay chuyển cục diện. Chỉ còn hai lựa chọn: kéo dài thêm trong vô vọng, hoặc chấp nhận kết cục đã được định đoạt. Rạng sáng, những phát pháo cuối cùng rơi xuống trung tâm thung lũng, không nhằm hủy diệt mà nhằm khép lại. Ngay sau đó, các mũi tiến công đồng loạt áp sát, không gặp sức kháng cự đáng kể. Những vị trí còn lại im lìm. Lá cờ chiến thắng được kéo lên trên hầm chỉ huy, đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của tập đoàn cứ điểm, từng được coi là biểu tượng sức mạnh. Tin đầu hàng lan nhanh khắp thung lũng. Vũ khí được hạ xuống. Những người còn sống bước ra khỏi hầm với ánh mắt trống rỗng, mệt mỏi. Chiến tranh ở nơi này đã kết thúc. Không phải bằng một khoảnh khắc bùng nổ duy nhất, mà bằng quá trình bào mòn lạnh lùng, nơi mọi lợi thế lần lượt bị tước bỏ cho đến khi không còn gì để giữ. Khi khói tan dần, thung lũng hiện ra trong sự im lặng nặng nề. Đó không chỉ là sự kết thúc của một trận đánh, mà là dấu chấm hết cho một đế quốc già nua đã đặt cược sai lầm vào thép và bom. Ở đây, giữa lòng chảo từng rực lửa, một sự thật được khắc sâu: sức mạnh không nằm ở số lượng vũ khí, mà ở khả năng tổ chức, kiên nhẫn và ý chí không khuất phục. Và từ khoảnh khắc ấy, cục diện chiến tranh đã đổi chiều không thể đảo ngược. Chiến tranh không kết thúc cùng sự sụp đổ của pháo đài trong thung lũng. Khi một đế quốc già nua rút lui trong thất bại, một thế lực khác lập tức bước vào với niềm tin mạnh mẽ hơn, với vũ khí hiện đại hơn và tham vọng lớn hơn. Bầu trời bắt đầu mang tiếng động cơ nặng nề. Những đoàn tàu chở khí tài cập bến. Những căn cứ mới mọc lên nhanh chóng. Chiến trường mở rộng, không chỉ về không gian mà cả về cường độ. Từ đây, cuộc đối đầu bước sang giai đoạn leo thang đến cực hạn. Những đoàn quân mới đổ bộ với trang bị tối tân, tin rằng công nghệ và hỏa lực sẽ quyết định mọi thứ.
Máy bay quần thảo ngày đêm. Bom trút xuống như mưa. Những vùng đất bị đánh dấu trên bản đồ trở thành biển lửa. Họ gọi đó là tìm diệt. Tin rằng chỉ cần tiêu hao đủ lớn, ý chí đối phương sẽ gãy. Nhưng chiến tranh ở đây không có trung tâm cố định để bị đánh sập. Nó lan rộng như nước, thấm vào rừng sâu, đồng bằng, làng mạc và cả những thành phố đông đúc. Ở mặt đất, những đội hình cơ giới tiến sâu, lật tung từng khu vực nghi ngờ. Nhưng mỗi lần tiến lên là mỗi lần để lộ sườn. Khi trực thăng hạ xuống, tưởng như đã khóa chặt mục tiêu, thì mặt đất bỗng trở nên nguy hiểm. Đạn bắn từ nhiều hướng, ngắn gọn, chính xác, rồi im lặng. Những cuộc đụng độ không kéo dài, nhưng lặp lại liên tục, khiến lực lượng tiến công không có thời gian ổn định đội hình. Chiến tranh không còn chỉ diễn ra ở rừng núi, nó tràn vào đô thị, nơi những con phố đông người bỗng trở thành chiến trường. Ban ngày, thành phố vẫn cố vận hành, nhưng ban đêm, tiếng súng vang lên từ những nơi không ai ngờ tới. Những căn cứ tưởng an toàn bị tấn công bất ngờ. Sự phân biệt giữa tiền tuyến và hậu phương dần biến mất. Không gian chiến tranh mở rộng đến mức không thể khoanh vùng. Hỏa lực được tăng cường với quy mô chưa từng có. Những trận ném bom kéo dài nhiều giờ. Mặt đất rung chuyển như động đất. Cây cối bị đốt trụi. Làng mạc bị xóa khỏi bản đồ. Nhưng sau mỗi đợt oanh tạc, chiến tranh không kết thúc. Nhưng đơn vị nhỏ lại xuất hiện. Bombsat. Đánh ngắn. Rút nhanh. Mỗi lần tiêu diệt được một mục tiêu, họ lại biến mất vào không gian rộng lớn mà đối phương không thể kiểm soát hoàn toàn. Ở hậu phương, mạng lưới chi viện vận hành liên tục. Những con đường xuyên rừng được mở ra trong im lặng, nối liền các chiến trường. Lương thực, vũ khí, người được đưa vào đều đặn. Bất chấp bom đạn, mỗi chuyến đi là một thử thách. Nhưng cũng là minh chứng rằng chiến tranh không thể bị bóp nghẹt bằng hỏa lực đơn thuần. Càng đánh mạnh, đối phương càng nhận ra rằng họ đang đối đầu với một hệ thống có khả năng tái sinh liên tục. Tinh thần bắt đầu trở thành mặt trận quyết định. Ở những căn cứ xa lạ, binh lính nhận ra rằng dù có chiếm được một khu vực hôm nay, ngày mai họ có thể phải bỏ lại. Những con số thống kê không mang lại cảm giác chiến thắng rõ ràng. Chiến tranh kéo dài hơn dự kiến, tiêu tốn nhiều hơn dự kiến, và không có dấu hiệu kết thúc nhanh chóng. Sự mệt mỏi tích tụ, không chỉ trong đội hình chiến đấu, mà cả ở hậu phương của họ. Trong khi đó, phía bên kia tiếp tục thích nghi. Họ không đối đầu trực diện ở nơi bất lợi. Họ chọn thời điểm, chọn địa điểm, buộc đối phương phải phản ứng liên tục. Mỗi lần phản ứng là một lần tiêu hao thêm nguồn lực và ý chí. Chiến tranh trở thành cuộc đọ sức không cân xứng, nơi kẻ mạnh hơn về vũ khí lại bị kéo vào thế bị động về chiến lược. Khi những năm tháng trôi qua, bầu không khí trên chiến trường thay đổi. Sự tự tin ban đầu nhường chỗ cho hoài nghi. Những câu hỏi xuất hiện nhiều hơn trong các cuộc họp kín. Làm thế nào để thắng một cuộc chiến mà đối phương không chịu tan rã, không chịu lộ diện theo cách quen thuộc? Câu trả lời không rõ ràng. Và chính sự mơ hồ ấy trở thành gánh nặng lớn nhất. Chiến tranh đã leo thang đến đỉnh cao của bạo lực, nhưng đồng thời cũng phơi bày giới hạn của sức mạnh thuần túy. Trong khói lửa và tiếng động cơ không dứt, một thực tế dần hiện ra: có những cuộc chiến không thể kết thúc bằng bom đạn nhiều hơn. Và khi nhận thức ấy bắt đầu lan rộng, cục diện của cuộc đối đầu lớn nhất trong lịch sử hiện đại dần dịch chuyển theo hướng không thể đảo ngược. Đêm giao thừa đến trong sự lặng lẽ căng thẳng khác thường. Những con phố vốn quen với ánh đèn và tiếng cười bị phủ lên bởi cảm giác chờ đợi nặng nề. Khi thời khắc chuyển năm vừa chạm tới, chiến tranh bùng nổ đồng loạt, như một cú đánh thẳng vào tim đối phương. Không phải một hướng, không phải một điểm, mà là hàng loạt đô thị cùng lúc chìm trong tiếng súng. Sự bất ngờ không nằm ở hỏa lực, mà ở nhịp độ. Trong khoảnh khắc ấy, mọi tính toán về an toàn hậu phương bị xóa sạch. Ở các thành phố lớn, những mục tiêu được coi là bất khả xâm phạm bị đánh thẳng. Tiếng nổ vang lên sát trung tâm, làm rung chuyển những khu vực từng được bảo vệ dày đặc. Đạn bắn trong không gian hẹp của phố phường, phản xạ qua tường bê tông, tạo nên âm thanh dội ngược chát chúa.
Những đơn vị tiến công nhỏ len qua các con hẻm, bám sát mục tiêu, đánh nhanh rồi giữ chặt trong thời gian cần thiết. Hình ảnh chiến tranh tràn ngập giữa lòng đô thị, nơi mà đối phương tin rằng đã kiểm soát hoàn toàn. Ở những nơi khác, các khu vực chiến lược bị tấn công, đồng thời buộc lực lượng phòng thủ phải phân tán, không có đủ quân để đối phó ở mọi điểm. Những đơn vị phản ứng nhanh bị kéo căng, di chuyển trong hỗn loạn, không kịp nắm rõ tình hình. Sự phối hợp vốn dựa trên kế hoạch từ trước bị phá vỡ bởi yếu tố bất ngờ tuyệt đối. Trong vài giờ đầu, không ai có bức tranh toàn cảnh, chỉ có những báo cáo rời rạc, mâu thuẫn, khiến việc chỉ huy trở nên lúng túng. Chiến sự trong đô thị mang tính biểu tượng mạnh mẽ. Nó không nhằm chiếm giữ lâu dài từng con phố, mà nhằm phơi bày một sự thật trần trụi, không nơi nào còn thực sự an toàn. Những hình ảnh giao tranh giữa trung tâm thành phố lan nhanh, vượt xa chiến trường. Chúng đánh thẳng vào nhận thức rằng ưu thế quân sự có thể bảo đảm trật tự tuyệt đối. Khi niềm tin ấy sụp đổ, tác động của nó lớn hơn bất kỳ con số thương vong nào. Đối phương phản ứng bằng hỏa lực áp đảo. Pháo và bom được sử dụng ngay trong không gian đô thị, biến nhiều khu vực thành đống đổ nát. Những cuộc phản công diễn ra dữ dội, kéo dài nhiều ngày. Nhưng dù giành lại được từng vị trí, họ không thể xóa đi ấn tượng ban đầu. Hình ảnh chiến tranh ngay giữa trung tâm vẫn tồn tại, như một vết nứt không thể che giấu. Sự tự tin vào khả năng kiểm soát tình hình bị tổn thương nghiêm trọng. Ở một số thành phố, giao tranh kéo dài hơn, trở thành những trận chiến cận kề từng bức tường, từng bậc thềm. Mỗi khu nhà bị giành giật nhiều lần, sự hủy diệt tăng cao. Nhưng ý nghĩa của cuộc tiến công không nằm ở việc giữ đất. Nó nằm ở việc buộc đối phương phải nhìn thẳng vào giới hạn của sức mạnh. Khi một lực lượng nhỏ có thể thách thức một hệ thống phòng thủ lớn ngay trong đô thị, mọi giả định về chiến thắng nhanh chóng đều trở nên vô nghĩa. Sau những ngày cao điểm, tiếng súng dần thưa hơn. Các đơn vị tiến công rút khỏi những vị trí đã hoàn thành nhiệm vụ, để lại phía sau một không gian hoang tàn và một dư chấn tâm lý sâu sắc. Chiến tranh không kết thúc, nhưng đã đổi chiều. Đối phương bắt đầu nói nhiều hơn về xuống thang, về tìm lối thoát khỏi cuộc đối đầu kéo dài không hồi kết. Những quyết định ở hậu phương của họ chịu áp lực ngày càng lớn, từ chính dư luận và tinh thần sa sút trong hàng ngũ. Tết năm ấy đi qua trong khói lửa, để lại dấu ấn không thể xóa mờ. Đòn đánh không phá vỡ mọi phòng tuyến về quân sự, nhưng đã phá vỡ một thứ quan trọng hơn nhiều: niềm tin rằng chiến tranh có thể được kiểm soát theo ý muốn của kẻ mạnh hơn. Từ khoảnh khắc đó, cục diện chuyển sang giai đoạn mới, nơi đối phương không còn tìm kiếm chiến thắng, mà tìm kiếm cách rút lui trong danh dự. Trong sự im lặng sau bão lửa, một thực tế dần hiện rõ. Cuộc chiến này không thể kết thúc bằng những gì đã từng được áp dụng. Nó đã đi quá xa, quá sâu vào ý chí và nhận thức của cả hai phía. Và chính từ cú đánh vào trung tâm ấy, bánh xe lịch sử bắt đầu lăn nhanh hơn về một hồi kết mà không ai còn có thể đảo ngược. Chiến tranh bước vào những tháng ngày cuối cùng bằng một nhịp điệu khác hẳn. Không còn những đòn đánh thử thăm dò, không còn sự do dự kéo dài. Những chuyển động lớn diễn ra liên tiếp, dồn dập, như thể toàn bộ chiến trường đang bị cuốn vào một dòng chảy không thể cưỡng lại. Ở nhiều nơi, đối phương vẫn giữ trong tay lực lượng đông và hỏa lực mạnh. Nhưng điều họ đã mất là thứ quyết định nhất: khả năng kiểm soát cục diện. Những đòn tiến công mở màn không nhắm vào nơi phòng thủ mạnh nhất, mà đánh thẳng vào điểm yếu chiến lược. Khi một khu vực then chốt sụp đổ nhanh hơn dự kiến, hiệu ứng dây chuyền lan ra tức thì. Các tuyến phòng thủ vốn dựa vào nhau bắt đầu mất liên kết. Lệnh rút quân được ban ra trong vội vã, nhưng trên thực địa, rút lui biến thành hỗn loạn. Những đoàn quân dài di chuyển trên các trục đường hẹp, bị chia cắt, bị đánh chặn, không kịp tái tổ chức đội hình. Tốc độ trở thành yếu tố quyết định. Những cánh quân tiến lên liên tục, không cho đối phương thời gian ổn định lại. Ban ngày tiến công, ban đêm truy kích. Các điểm chiếm được lập tức được sử dụng làm bàn đạp cho mũi tiếp theo. Không gian chiến tranh mở rộng nhanh đến mức các bộ chỉ huy phía bên kia không kịp cập nhật tình hình. Những báo cáo đến chậm hơn thực tế, khiến mọi quyết định đều lạc nhịp. Ở các đô thị lớn, tình thế thay đổi từng giờ. Những lực lượng phòng thủ còn lại rơi vào trạng thái dao động mạnh.
Khi một trung tâm quan trọng thất thủ, niềm tin sụp đổ, kéo theo sự tan rã nhanh chóng của các vị trí xung quanh. Vũ khí bị bỏ lại, đội hình giã đám, chiến tranh, vốn kéo dài suốt nhiều năm, giờ kết thúc bằng sự sụp đổ dây chuyền không thể ngăn chặn. Khoảnh khắc cuối cùng đến không ồn ào như người ta tưởng. Không phải một trận đánh kéo dài nhiều ngày, mà là sự tan chảy của toàn bộ hệ thống đã mất chỗ dựa. Khi các mũi tiến công hội tụ vào trung tâm cuối cùng, sức kháng cự gần như không còn. Những quyết định đầu hàng được đưa ra trong bối cảnh không còn lựa chọn nào khác. Chiến tranh kết thúc bằng sự im lặng nặng nề hơn bất kỳ tiếng nổ nào. Nhưng lịch sử không dừng lại ở đó. Khi đất nước vừa bước ra khỏi một cuộc chiến dài, những thử thách mới lập tức xuất hiện. Ở biên giới phía Tây Nam, bạo lực tràn qua làng mạc, buộc lực lượng vũ trang phải đứng lên bảo vệ dân thường. Cuộc phản công diễn ra nhanh chóng và quyết liệt, chấm dứt một thảm họa nhân đạo, nhưng cũng mở ra một mặt trận mới đầy căng thẳng. Chưa kịp hồi phục hoàn toàn, biên giới phía Bắc lại rung chuyển. Một cuộc tấn công ồ ạt với lực lượng đông gấp, nhiều lần tràn qua đường biên. Pháo nổ dọc các thị xã, nhà cửa bị phá hủy, dân thường bị sát hại. Trong thế trận ban đầu bất lợi, các đơn vị phòng thủ bám trụ từng cao điểm, từng con phố, đánh giáp lá cà, đánh cầm cự, giữ từng mét đất bằng máu. Khi lực lượng chủ lực tăng viện kịp thời, cục diện đảo chiều, đối phương buộc phải rút quân sau những tổn thất nặng nề, để lại phía sau một vùng biên giới tan hoang nhưng không khuất phục. Những năm tháng sau đó, xung đột chưa hoàn toàn chấm dứt. Pháo vẫn nổ ở những cao điểm hiểm trở. Những người lính sống trong hầm đá, chịu đựng mưa bom kéo dài. Nhưng từng vị trí chiến lược được giữ vững, từng tấc đất được bảo vệ đến cùng. Chiến tranh lúc này không còn là cuộc đối đầu của những chiến dịch lớn, mà là thử thách bền bỉ của ý chí và sự chịu đựng. Khi tiếng súng cuối cùng lắng xuống, điều còn lại không chỉ là chiến thắng hay thất bại, mà là một sự thật được trả giá bằng quá nhiều máu. Hai đế quốc, với sức mạnh quân sự vượt trội, đã lần lượt gục ngã trước một đối thủ không chịu khuất phục. Không phải vì họ thiếu vũ khí, mà vì họ không thể bẻ gãy được ý chí của một dân tộc biết tổ chức, biết kiên nhẫn và biết đánh đúng lúc. Nhìn lại toàn bộ chặng đường, từ những con phố tối đèn, những cánh rừng rậm, những dòng sông đỏ lửa, đến các thung lũng và đô thị sụp đổ, một sợi chỉ đỏ xuyên suốt hiện ra rõ ràng. Chiến tranh ở đây không chỉ là cuộc đọ sức của súng đạn, mà là cuộc thử thách của bản lĩnh quốc gia. Khi đối diện với kẻ mạnh hơn, sự sống còn không đến từ sức mạnh thuần túy, mà từ khả năng đứng vững lâu hơn, thích nghi tốt hơn, và không bao giờ chấp nhận khuất phục. Và chính vì thế, khi cuộc chiến khép lại, điều được giữ trọn vẹn không chỉ là lãnh thổ, mà là một lời khẳng định không thể xóa nhòa. Dù đối thủ là ai, dù mạnh đến đâu, nếu xâm phạm chủ quyền, họ đều phải trả giá. Lịch sử đã khắc điều đó bằng máu và thời gian, để lại một bài học không dành riêng cho một thế kỷ, mà cho mọi thế hệ sau này.